Chào các bạn, chủ đề collocation của chúng ta hôm nay là Business and Money. Kinh doanh và tiền tệ. 1. To take something into consideration or account. Xem xét một thứ gì đó. Meaning, to consider or remember something when judging a situation. Xem xét hay nhớ tới một cái gì khi đang đánh giá một vấn đề, một tình huống. Example. No business will succeed if it fails to take the needs of the customer into account or into consideration. Việc kinh doanh sẽ không thể thành công nếu như không xem xét đến nhu cầu của khách hàng. 2. To break into a market. Thâm nhập thị trường. Meaning, to enter a market with the connotation that entrance to the industry was difficult. Gia nhập vào thị trường có rào cản gia nhập cao, có nghĩa là khó thâm nhập vào thị trường này. Example. It is difficult to break into the market for designer sportswear because there is too much competition from leading brands like Nike. Rất khó khăn để thâm nhập vào thị trường quần áo thể thao do sự cạnh tranh mạnh từ các thương hiệu dẫn đầu như Nike. 3. To keep someone's word. Giữ lời. Meaning, to uphold one's promise to do as one says. Giữ lời hứa, đã nói là làm. Example. I lent him a lot of money, so I hope that he keeps his word and repays the loan. Tôi cho anh ta vay rất nhiều tiền, cho nên tôi hy vọng anh ta sẽ giữ lời và hoàn trả khoản nợ đó cho tôi. 4. To reach a consensus. Đạt được thỏa thuận. Meaning, to come to an agreement. Hai bên cùng đồng ý với một quyết định nào đó, đi tới một thỏa thuận. Example. The directors of the company have reached a consensus on the new business plan. Các giám đốc của công ty đã đạt được thỏa thuận về kế hoạch kinh doanh mới. 5. To make the most of something. Tận dụng cái gì? Meaning, to make something appear as good as possible, to exploit something, to get as much out of something as is possible. Tạo ra một cái gì đó theo một cách tốt nhất, hoặc khai thác một thứ gì đó một cách triệt để. Example. They designed the advertisements to make the most of the product's features. Họ thiết kế những quảng cáo để có thể khai thác tối đa các đặc trưng của sản phẩm. 6. To go out of business. Phá sản. Meaning, if a company goes out of business, it stops doing business permanently, especially because it has failed. Nếu một công ty phá sản, nó dừng hoạt động vĩnh viễn do kinh doanh thất bại. Example. If we sold food at those prices, we'd soon go out of business. Nếu ta bán thực phẩm với mức giá đó, không sớm thì muộn ta cũng sẽ phá sản. 7. To do market research, meaning to collect information about what people buy and why. Thu thập thông tin về những gì người tiêu dùng lựa chọn và lý do họ lựa chọn những sản phẩm đó. Example. Advertising companies do a lot of market research before they design promotion campaigns. Các công ty quảng cáo thực hiện việc nghiên cứu thị trường rất nhiều trước khi họ đề xuất các chiến dịch quảng bá xúc tiến. 8. To make cutbacks. Cắt giảm. Meaning to decrease, to reduce. The company made cutbacks at their stores in New York, and many employees were dismissed. Công ty giảm số lượng cửa hàng tại New York, khiến nhiều nhân viên bị sa thải. 9. To manage expectations. Quản lý kỳ vọng. Meaning, seek to prevent disappointment by establishing in advance what realistically can be achieved or delivered by a project, undertaking, course of action, etc. Giảm thiểu sự thất vọng bằng cách thiết lập trước kết quả thực tế của một dự án hay một hành động nào đó. Example. The company needs to manage the expectations of investors by presenting a realistic figure for next year's estimated profits. Công ty cần quản lý kỳ vọng của các nhà đầu tư bằng cách trình bày những số liệu về lợi nhuận đã được dự tính của năm sau. 10. To make a calculation, meaning
To assess a situation and figure out or guess the outcome. Đánh giá một tình huống và dự đoán kết quả. Example. We cannot make a precise calculation of the price until we have all the costs. Chúng ta không thể dự đoán chính xác được mức giá cho tới khi biết được toàn bộ chi phí. To pay in arrears. Trả tiền sau. Meaning, refers to making a payment to a supplier later than the terms of the arrangement under which goods or services were purchased from the supplier. Cách thức trả tiền cho nhà cung cấp chậm hơn so với điều khoản của hợp đồng. Example. The company pays 1 month in arrears to all its suppliers and employees. Công ty đó trả tiền chậm 1 tháng cho tất cả các nhà cung cấp và cả nhân viên. 12. To buy at auction. Mua hàng đấu giá. Meaning, to buy something at a usually public sale of goods or property where people make higher and higher bids or offers of money for each thing until the thing is sold to the person who will pay most. Mua cái gì đó ở một phiên đấu giá công khai khi mọi người đưa ra các mức giá cao hơn và cao hơn nữa và đồ vật sẽ được bán cho người trả giá cao nhất. Example. Buying a property at an auction can be a nerve-wracking or exhilarating experience. Mua một bất động sản đấu giá có thể rất hại não hoặc có thể là một trải nghiệm đáng giá. 13. To squander a chance or savings. Lãng phí cơ hội hoặc số tiền tiết kiệm. Meaning, to waste money or supplies or to waste opportunities by not using them to your advantage. Lãng phí tiền của hay cơ hội mà không có ích gì cho bản thân. Example. James squandered all his savings in an unsuccessful business venture to sell ice cream in Alaska. James đã lãng phí tất cả tiền tiết kiệm vào vụ kinh doanh mạo hiểm không thành công khi bán kem ở Alaska. 14. Overhead cost. Chi phí cố định. Meaning, refers to regular costs required to run a business, such as rent, electricity, wages, etc. Các chi phí thông thường để duy trì việc kinh doanh như thuê văn phòng, tiền điện, tiền lương. Example. An increase in rents in the shopping mall increased the overhead costs of all the shops which operated there. Việc tăng tiền thuê mặt bằng ở trung tâm thương mại đã làm tăng chi phí cố định của tất cả các cửa hàng kinh doanh tại đây. 15. A takeover. Mua lại, tiếp quản. Meaning, an act of taking over a company by buying its shares. Mua lại một công ty bằng cách mua cổ phần của nó. Example. Sony made a successful takeover of the broadcasting company CBS. Sony đã tiếp quản thành công đài truyền hình CBS. 16. A merger. Sự sát nhập. Meaning, the action of joining two or more businesses into one. Liên kết sát nhập hai hay nhiều công ty trở thành một. Example. The directors of Kentucky Fried Chicken and Burger King are considering a merger of the two companies. Các nhà quản lý của gà rán Kentucky và Burger King đang xem xét đến việc sát nhập hai công ty thành một. 17. A heavy workload. Khối lượng công việc lớn. Meaning, having many tasks to perform. Có rất nhiều nhiệm vụ cần làm. Example. Many employees of the company take time off work because of illness and stress due to the heavy workload. Rất nhiều nhân viên của công ty đã xin nghỉ do ốm đau hoặc áp lực tới từ khối lượng công việc quá lớn. 18. Compensation. Tiền đền bù. Meaning, something that somebody gives you, usually money, because they have hurt you or damaged something you own. Người khác đưa tiền đền bù cho bạn khi họ làm tổn thương bạn hoặc phá hoại một cái gì đó của bạn. Example. I received a large sum of money as compensation for the injury which I sustained at work. Tôi đã nhận được một khoản tiền lớn đền bù cho chấn thương tôi gặp phải khi đang làm việc. 19. Revenue. Lợi nhuận. Meaning,
the money that a government receives from taxes or which a company receives from its business. Tiền mà chính phủ nhận được từ các khoản thuế hoặc một công ty có được từ việc kinh doanh của mình. Example, the tax revenues of the government have fallen as a result of the economic crisis. Khoản thu từ thuế của chính phủ đã giảm xuống do khủng hoảng kinh tế. 20. White collar, Nhân viên văn phòng, dân công sở. meaning working in an office, not a factory. Những người làm việc trong văn phòng chứ không phải nhà máy. Example, the insurance company is offering some white collar jobs if you want to apply. Các công ty bảo hiểm đang tuyển dụng một số vị trí nhân viên văn phòng nếu như bạn muốn đăng ký. 21. Blue collar, Công nhân, meaning connected with people who do physical work in industry. những người làm việc tay chân trong một ngành công nghiệp. Example, he's a blue collar worker in a car factory. Anh ấy là một công nhân trong nhà máy sản xuất ô tô. 22. To run your own business, Tự làm chủ kinh doanh, meaning to have a business which you own. sở hữu một doanh nghiệp cho riêng mình. Example, I was tired of working for other people, so I decided to run my own business. Tôi đã quá chán cái cảnh làm việc cho người khác nên tôi tự quyết định kinh doanh. 23. To earn a living, Kiếm sống, meaning to earn money. kiếm tiền trang trải cho cuộc sống. Example, I used to earn a living as a teacher, but now I sell used cars. Tôi từng kiếm sống bằng nghề giáo viên, nhưng mà giờ thì tôi đi bán ô tô cũ. 24. Enhance their public image, Nâng cao hình ảnh, meaning to make their company appear more attractive to people. khiến công ty của họ xuất hiện một cách ấn tượng hơn, thu hút hơn. Example, in order to enhance their public image, some companies donate large sums of money to charities. Để nâng cao hình ảnh của mình với công chúng thì một số công ty đã quyên góp một số tiền rất lớn cho việc từ thiện. 25. To grow a business, Mở rộng kinh doanh, meaning to expand a business, usually a new one. mở rộng việc kinh doanh thường là mở ra một cái mới. Example, the company started 1 year ago with only one shop, but they have grown the business and now have 10 shops. Công ty đó đã bắt đầu kinh doanh một năm trước với chỉ một cửa hàng, nhưng họ đã nhanh chóng mở rộng kinh doanh và giờ có 10 cửa hàng. 26. To gain a competitive advantage, meaning to achieve an advantage over another company or organization, often by providing the same goods or services at a lower price. Đạt được lợi thế hơn các công ty hay tổ chức khác, thường do cung cấp dịch vụ hay sản phẩm tương tự nhưng với giá thành thấp hơn. Example, the high quality of VW cars combined with their affordable price has enabled the company to gain a competitive edge over all its rivals in the world markets. Việc những chiếc xe Volkswagen có chất lượng cao và giá cả hợp lý đã giúp cho công ty có một lợi thế cạnh tranh hơn tất cả các đối thủ trên thị trường thế giới. 27. Maximize profits, meaning to increase profits to the highest possible level. Tăng lợi nhuận đến mức cao nhất có thể. Example, the company has hired a marketing consultant to recommend how to maximize profits next year. Công ty đã thuê một tư vấn viên marketing để tư vấn cách tối đa hóa lợi nhuận năm sau. 28. To conduct a business, Xây dựng việc kinh doanh, meaning to operate a business in a particular way. điều hành việc kinh doanh theo một cách cụ thể. Example, it is important to conduct a business with honesty in order to gain the confidence of consumers. Việc kinh doanh với sự chân thành là rất quan trọng để có được sự tin cậy của người tiêu dùng. 29. To be made redundant, Bị sa thải, meaning to lose one's job. bị đuổi việc. Example, the car factory has closed and 1,000 employees have been made redundant. Nhà máy sản xuất ô tô bị đóng cửa và 1.000 nhân viên bị mất việc.
30. Pension scheme, Chế độ lương hưu, meaning a system in which you and your employer pay money regularly into a fund to use when you retire from work. một hệ thống mà theo đó người lao động và chủ của họ nộp tiền thường xuyên vào một quỹ để người lao động có thể sử dụng khoản tiền đó khi họ về hưu. Example: one of the benefits of working for a big corporation is that such large companies usually provide a good pension scheme.